Cái gì vậy? Dora, lại đây. Vô đây, vô đây. Ok, ok. Lắc lắc đi. Tuyệt quốc Potatoes. 3, 2, 1. Wow, macaron. Ai ăn nhanh hơn, bắt đầu. Hình phạt. Snack đây. Sao giờ mẫn quá à? Xin lỗi. 1, 2, 3. Pringles của mình đâu? Pringles khổng lồ, to quá. Vàng. Hoa mai. Wow, ngon quá. Oh yeah. Wow, mặt mình bị gì vậy? Đỡ hơn rồi. Nóng quá. Chắc em nóng lắm hả? Bạn bị gì vậy? Mặt của mình. Wow, có gì bên trong nè. Wow, đẹp quá. Wow, dễ thương quá à. Có phải là sô-cô-la không? Nó là trứng. Nó cũng có thể là một cái trứng. Nó là đá. 1, 2, 3. Wow, bướm bướm. Cay quá à. Wow, bướm bướm. Jelly. Bạn ở đâu rồi? Thiệt quá. Cái gì vậy? Nè, xin chào. Nè, xin chào. Tạm biệt. Đói bụng quá. Cái gì vậy? Phở bò Việt Nam. Khoai tây Pringles. Wow, BTS. Kẹo dẻo Haribo. Phở bò Việt Nam. Quá ngon. Tuyệt. Gà. Ngon quá. Hamburger. Tuyệt vời. Phô mai que. Phô mai chảy ra nè. Nước sốt. Cay quá. Nước ngọt Welch's. Thành bánh cá. Wow, vị ngon lắm.
Thịt heo cốt lết. Nó giòn giòn đó. Hamburger cốt lết heo. Ngon ngon á. Có bánh cookie bên trong nè. Smooth like butter, like criminal on the cover. Nó vị nho. Wow, mình yêu BTS. Mà cứu mình. Tạm biệt. Thèm ăn quá, thèm ăn quá. Bữa ăn BTS. Chanh. Quá hấp dẫn á. Wow, gà nuggets BTS. Ôi, sốt Cajun. Chấm chung ngon lắm luôn. Gà chiên. Mình yêu gà chiên. Hamburger 3 lớp phô mai. Wow. Nãy gì vậy? Ôi, ngon quá à. Wow, phô mai que. Ngon quá à. Phô mai que của mình đâu rồi? Mềm quá. Bánh nhân táo. Wow, là táo thiệt đó. Ôi, có tay chiên. Nên ăn từ từ thôi. Ngon tuyệt vời. Khát nước quá. Cô khát. Chắc mình sẽ lấy được cái khát. Wow, hamburger. Quá ngon luôn. Hamburger của mình đâu rồi? Mình sẽ lấy nữa. Đâu hết rồi. Khoai tây chiên của mình đâu rồi? Đâu hết rồi. Ôi, gà chiên. Ngon quá. Mịt nugget của mình đâu rồi? Chuyện gì xảy ra vậy? Là ai hả? Không lấy được đồ của mình đâu.